Chào mọi người. Cái này nó cái nói là nó to hơn với cái này nó nhỏ hơn. Mấy vị nên biết là mình cái này nó không nói là cái xoài, cái này không có nói là cây bơ, cái này không nói là cây tô, cái này không nói là plastic, cái này không nói là bông hoa. Cái gì nó không có nói hết mà. Con im lặng để biết thôi. Mình cái này nó đâu có nói là nó to hơn, không có nhỏ hơn. Nó không phải mà nó giống vậy nè. Cái này nó không nói, cái này nó cũng không có nói luôn. Cho mình biết là cái này không có nói. Cho mình biết cái này nó không có nói. Cho mình biết cái này nó không có nói. Cái này đâu phải bông hoa đâu. Cái này đâu phải leaf đâu. Cái này đâu phải glass đâu mà. Cái này nó đâu phải plastic. Cái này nó đâu phải bơi với cái này mà. Xoài. Cái tô nó không có nói. Như vậy là mọi người, chúng ta con người đặt tên cho nó, đây là trái xoài đúng không? Vậy con là trái xoài này là trái bơ. Và khi mà con người hay so sánh là cái này to hơn, cái này nhỏ hơn đúng không? Cho nên là trong đầu mình sanh lên cái ý niệm to hơn, nhỏ hơn là mình có sự so sánh phân biệt. Mà sự thật là khi con nhìn vào thì con thấy cái gì? Dạ nó không nói. Dạ không có nói, tại trong cái đầu mình hiện tại bây giờ là khi nhìn vào đã không có sanh lên một cái suy nghĩ gì cả, một cái niệm gì cả, đúng chưa? Dạ. Như vậy thì lúc này mình không sanh lên, mình không so sánh phân biệt, thì lúc này mình có sanh lên phiền não không? Dạ không. Cái này nó không có so sánh là nó giống vậy nè. Cái này nó không so sánh nó lớn hay là nó nhỏ. Không hỏi mẹ. Cái này nhỏ hơn hay là nó to hơn? Câu hỏi mẹ là cái tô này nó nhỏ hơn hay là nó to hơn đúng không? Dạ. Thì khi mà bình thường, khi mà giao tiếp thì mẹ sẽ nói là cái này là cái tô vừa. Nhưng mà khi mà mẹ không cần phải trả lời ai, mẹ nhìn vào thì mẹ chỉ thấy như chính nó đang làm như vậy thôi. Dạ. Như vậy thì bây giờ trong đầu mẹ không có sanh lên một cái niệm gì cả. Như vậy là thấy chỉ là cái thấy, đúng chưa? Dạ. Ý con như vậy đúng chưa? Dạ. Cái này với cái này thì nó đâu có to hơn hay là nó đâu có nhỏ hơn. Cái này đâu có nhỏ hơn hay là to hơn. Nhưng mà cái này nó đâu có nói, cái này nó đâu có nói, cái đó nó không có nói là cái gì đâu. Hỏi mẹ nè. Câu hỏi mẹ đi. Cái này với cái này nó phải rằng là cái này với cái này nó phải rằng là không cái niệm hả? Đúng rồi. Đúng không? Nó chỉ đang là nó không có cái niệm gì cả đúng không? Nghĩa là trong đầu mình bây giờ là không còn có sanh lên cái niệm gì cả. Cái này nó đâu phải là microphone đâu. Cái này là tại vì con người đặt tên cho nó là microphone đúng chưa? Dạ. Có nghĩa là bây giờ nếu mà chúng ta quay về chúng ta sống trong...
người ta xông lên suy nghĩ ego lên, nên người ta nói cái này là cái bàn. Là khi người ta xông lên là cái bản ngã nó xông lên trong người, đúng không? Là người Dạ, ta cãi là cái này là cái bàn, đúng không? Người ta Dạ. cãi là cái này là không phải cái bàn, đúng không? Người ta cãi, đúng không? dạ, Như vậy để mới sanh lên phiền não, đúng không con? Là dạ, bởi vì người ta chấp vào cái tên gọi đó, người ta chấp vào cái niệm so sánh, cho nên là người ta Dạ. mới cãi nhau, đúng không? dạ. À, Cái này thì đâu phải là tôi đâu. Nhưng mà nhiều người ta họ bên đó suy nghĩ nhiều lắm thì mình phải làm sao? Ví dụ cái này là nó chỉ đang là như vậy, nhưng mà nhiều người họ suy nghĩ tùm lum, họ nói đây là cái tô đẹp, cái tô xấu, đúng không? Rồi tô bằng thủy tinh, rồi họ đặt nhiều tên và họ chấp, chính vì họ chấp vào cái đó nên họ mới sanh lên phiền não. Thì bây giờ phải làm sao con? Con hỏi mẹ mà. Con hỏi mẹ hả? Thì bây giờ người ta phải quay về người ta thấy ngay chỗ đó đó. Người ta phải thấy ngay cái niệm, cái mà trước khi cái niệm sanh lên là đây là cái tô. Nó đâu phải đâu, bởi vì đâu phải là xông lên suy nghĩ, đâu phải là xông lên suy nghĩ thì mình phải làm sao? Ý câu hỏi của con là hỏi mẹ là khi mà người ta chấp vào cái đó, người ta so sánh phân biệt, cho nên người ta sanh lên cái suy nghĩ nên người ta sân, đúng không? Thì bây giờ là người ta phải thấy ra cái niệm đó, cái sân đó nó nằm trong đầu, đúng chưa? Dạ. Ok, mẹ hiểu câu hỏi con rồi, cảm ơn con. Cái này người ta xông lên suy nghĩ nhiều quá. Người ta nói là cái này nó xấu quá, cái này nó không có đẹp quá thì người ta phải làm sao? Khi mà người ta chấp vô cái này và người ta nói là người ta phê phán cái này, sanh lên cái niệm trong đầu là cái này xấu quá, không có đẹp, thì bây giờ người ta phải thấy đúng cái niệm trong đầu người ta đó. Dạ. Cảm ơn con. Khi nào người ta nói cái đó ở dưới cái đó nó xấu quá, cái này xấu quá thì người ta phải làm sao nữa? Khi mà người ta cứ khen chê, lúc nào cũng khen chê, đúng không? Xấu quá, Dạ. thì người ta phải bắt buộc phải quay về thấy ngay cái niệm sanh lên trong đầu đó. Và cái tiếp theo là người ta phải thấy mọi thứ như chính nó đang là như vậy thôi. Dạ. Thì là đúng là bây giờ mới sống trong cái tự tánh, cái Phật tánh, đúng không? Dạ. Bây giờ người ta đã khổ quá, người ta không có người ta muốn nô mà người ta không có hết suy nghĩ thì sao? Con có nhiều câu hỏi hay quá. Vì bây giờ là người ta muốn tu, đúng không? Người ta muốn nô. muốn biết đó hả? Dạ. Là bây giờ là người ta muốn biết, nhưng mà người ta không có hết suy nghĩ. Wow, câu hỏi này sâu nha. Có nghĩa là bây giờ người ta muốn biết một điều gì đó, nhưng mà người ta suy nghĩ nhiều quá thì bây giờ người ta bị chính những cái suy nghĩ của họ phiền não, nhưng người ta không có thấy ra được cái thực tại đang là, đúng chưa? Dạ. Và khi nào người ta không có hết suy nghĩ thì người ta còn suy nghĩ thì nữa người ta xông lên cái ego nữa, người dưới nữa, người ta nói cái này nó đẹp quá, nó xấu quá thì sao? Dạ, có nghĩa là câu hỏi của con là khi mà người ta sanh lên những cái niệm và người ta chấp vào đó, người ta sân lên, cái này xấu quá, cái này đẹp quá, người ta cãi, đúng không? Thì bây giờ đầu tiên người ta phải quay về thấy cái niệm trong đầu người ta, đúng chưa? Dạ. Xong rồi người ta phải thấy mọi thứ mà người ta khen chê đó như chính nó đang là, bởi vì nó không có cái tên gọi gì cả, nó chỉ đang là như vậy, đúng chưa? Dạ. Rồi, cảm ơn con. Thì người ta nói cái này xấu quá, cái này xấu quá, cái này xấu quá, cái đó xấu quá, cái đó đẹp quá, cái đó
nó xấu, cái đó nó đẹp thì người ta phải sao nữa. Sao nữa? Mẹ không biết, người ta phải sao nữa con? Con hỏi mẹ. Nhưng mà giờ mẹ không biết trả lời, con trả lời đi. Là người ta không có thấy nó ra, là người ta khổ nữa, người ta sẽ thấy nó ra cho nó hết. Khi nào người ta không hết thì sao? Có nghĩa là chính vì người ta không thấy cái đó nên người ta cứ sân si phiền não hoài, cứ khen chê xấu đẹp hoài, người ta phiền não thì người ta khổ. Thì bây giờ người ta phải thấy ra những cái đó, đúng chưa? Dạ. Thấy cái chỗ, cái gốc, cái nguyên nhân của cái khổ đó. Mà nếu mà người ta không thấy được, người ta vẫn khổ thì người ta chỉ có một cách duy nhất là vẫn tiếp tục phải học ra bài học của họ và phải thấy ra cái phiền não đó, cái nguyên nhân của khổ. Phải không con? Dạ. Dạ. Khi nào người ta chưa có biết tu thì mình phải làm cho người ta sao? Khi mà người ta chưa biết tu thì mình hỗ trợ cho họ, mình giúp đỡ, mình chia sẻ. Nhưng mà người ta vẫn phải tự mình quay trở về, đúng chưa? Người ta phải Dạ. tự tu chứ mình đâu có tu giùm cho họ được. Mọi người phải tự tu cho chính mình chỉ chia sẻ những trải nghiệm của mình thôi để hỗ trợ cho họ thôi, nếu mà họ cần. Nếu mà họ cần thiết làm đồ, họ không có cần thì sao? Thì sao mà? Ý của con là sao? Khi nào họ không có cất vô thì sao? Những cái đồ mà khi mà họ cần thiết, đúng không? Mà họ xài, mà nếu mà họ xài xong họ không cất vô á hả? Dạ. Thì họ phải cất vô thôi. Đúng không? Thì họ không có cất vô nữa thì sao là dục hả? Thì đó là sự lựa chọn của mỗi người phải tự học, phải tự cần điều chỉnh, phải biết mình cần buông cái gì, mình cần bỏ cái gì và những cái gì mình vẫn tiếp tục mình sống với nó. Dạ. Đúng không? Dạ. Người ta nói nhiều quá, người ta không có thấy ra được. Đúng rồi, con người mình cứ nói là những cái nói này là do những cái suy nghĩ trong đầu nó quá nhiều nên lúc nào người ta cũng nói. Người ta không có quay về thanh tịnh, đúng không? Im lặng để mà chiêm nghiệm, để thấy ra, đúng không con? Dạ. Mà thẳng lên. Người ta không có muốn nghe cái đó. Người ta nghe nhạc hoài thì sao? Ý là người ta không có chịu nghe cái âm thanh trong cái nghe tự thiên nhiên, mọi thứ đến đi tự nhiên, mà người ta sanh lên cái muốn chẳng hạn như nghe nhạc, thì cái đó là người ta phải tự một lần nữa phải tự thấy ra thôi. Dạ. Khi nào người ta sống suy nghĩ thì người ta thấy nó ra đi là sao? Khi nào mà người ta không còn suy nghĩ nữa là lúc này người ta đã thấy ra rồi, thì bây giờ người ta tự tại giải thoát, người ta không còn khổ nữa. Dạ.